Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Công chúa nhỏ của giới nhà giàu Bắc Kinh từng theo đuổi chồng tôi đã qua đời. Cô ta để lại một bức di thư chỉ vỏn vẹn một câu: tiếc nuối duy nhất trong đời này chính là Vạn Tư Giai mãi mãi bỏ lỡ Tống Chí Viễn. Tống Chí Viễn ép tôi đến linh đường của cô ta để xin lỗi, nhưng giữa đường lại gặp tai nạn xe hơi. Lần nữa mở mắt ra, tôi trọng sinh trở lại ngày đầu tiên tôi và Tống Chí Viễn đặt chân đến Bắc Kinh. Tôi đẩy anh ta về phía công chúa nhỏ của giới nhà giàu. Giàu sang trời ban này, anh hãy nhận lấy thật tốt đi. Tôi chúc anh ta được như ý nguyện, cũng muốn để anh ta tận mắt chứng kiến cuộc đời hoàn mỹ mà anh ta khao khát sẽ bị hủy hoại như thế nào. Năm thứ 5 tôi và Tống Chí Viễn kết hôn. Công chúa nhỏ của giới nhà giàu Bắc Kinh, Vạn Tư Giai chết rồi. Lúc nhận được tin tức này, tôi và Tống Chí Viễn đang ăn sáng. Ánh nắng xuyên qua tấm cửa kính sát đất khổng lồ trong biệt thự, chiếu xuống bộ đồ ăn bạc sáng bóng. Trên đĩa sứ tròn màu trắng là thịt xông khói, trứng ốp la lòng đào và salad sera. Tống Chí Viễn ngồi đối diện tôi, tay trái cầm dao, tay phải cầm nĩa, cổ áo gài một chiếc khăn ăn tinh tế, tác phong lịch thiệp và tao nhã. Không còn một chút dấu vết nào của một chàng sinh viên nghèo từ vùng núi xa xôi, từng sống dựa vào trợ cấp học bổng 5 năm trước. Không biết từ khi nào, anh ta yêu cầu người giúp việc phải chuẩn bị bữa sáng kiểu Tây mỗi ngày. Anh ta không thích người khác gọi mình bằng tên tiếng Trung, mà thích được gọi là Ryan hơn. Lần đầu tiên đối tác của công ty gặp anh ta, ai nấy đều hiểu lầm rằng anh ta xuất thân từ một gia đình quyền quý, giàu có từ nhỏ. Sự tự ti, nghèo khó và lạc hậu của anh ta thời niên thiếu đã bị che giấu rất tốt. Chiếc tivi trong phòng đang phát bản tin sáng. Một nhà thám hiểm nổi tiếng, hot blogger sở hữu hơn 5 triệu người hâm mộ, Vạn Tư Giai đã không may bị rắn độc cắn trong chuyến thám hiểm sa mạc, cấp cứu không thành công, qua đời vào rạng sáng hôm nay. Nội dung di thư của Vạn Tư Giai đã được công khai. Màn hình tivi hiện lên bức di thư của cô ta. Trên tờ giấy trắng chỉ có một dòng chữ viết tay: tiếc nuối duy nhất trong đời này chính là Vạn Tư Giai mãi mãi bỏ lỡ Tống Chí Viễn. Giọng nói bình tĩnh và rõ ràng của người dẫn chương trình tiếp tục. 27 năm cuộc đời của Vạn Tư Giai như một màn pháo hoa rực rỡ, tỏa sáng chói lòa và huy hoàng. Trong cuộc hành trình ngắn ngủi ấy, cô không ngừng thử thách bản thân, theo đuổi đam mê, trở thành tấm gương tiêu biểu của giới trẻ thời nay. Mặt Tống Chí Viễn tức khắc tái nhợt. Dao nĩa trên tay anh ta rơi xuống đĩa sứ, phát ra tiếng va chạm chói tai. Anh ta giật khăn ăn trên cổ ra, loạng choạng chạy vào nhà vệ sinh, bám chặt lấy bồn cầu nôn khan dữ dội. Mãi lâu sau, anh ta mới điều chỉnh lại vẻ ngoài, giọng khàn khàn nói với tôi: "Trần Giao, đi làm thôi, sắp trễ rồi." 5 năm trước, tôi và Tống Chí Viễn vẫn còn là sinh viên của Đại học A. Chúng tôi được một nhà đầu tư công nghệ hàng đầu phát hiện và lựa chọn. Ngay khi tốt nghiệp, chúng tôi đã có một khoản vốn khởi nghiệp khổng lồ, bắt đầu khởi nghiệp trong lĩnh vực robot. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi, công ty phát triển thần tốc, trở thành một kỳ lân công nghệ nổi bật trong ngành. Từ hai đứa trẻ nghèo đến từ vùng quê nghèo khó, đỗ vào trường đại học hàng đầu Bắc Kinh, rồi cùng nhau sát cánh khởi nghiệp. Câu chuyện về tình yêu kéo dài hơn 10 năm của chúng tôi trở thành một dấu ấn lãng mạn trong hành trình khởi nghiệp. Truyền thông thậm chí còn đặt tiêu đề ca ngợi: từ vùng quê nghèo đến thủ đô Bắc Kinh, cặp đôi trong mơ khắc họa tình yêu và thành công trong giới kinh doanh. Ngay cả tôi cũng từng tin chắc rằng tôi và Tống Chí Viễn sẽ không bao giờ xa nhau. Thậm chí đến khi chết đi, hũ tro cốt của chúng tôi cũng sẽ được đặt cạnh nhau, một trái, một phải. Vạn Tư Giai chẳng qua chỉ là một trò đùa vớ vẩn trong thời sinh viên của chúng tôi. Cô ta đã gián tiếp gây ra cái chết của mẹ Tống Chí Viễn. Vì cảm giác tội lỗi, cô ta cuối cùng cũng biến mất khỏi cuộc đời chúng tôi. Vậy nên, tôi vẫn luôn tin rằng Tống Chí Viễn không thể nào yêu cô ta. Nhưng sự thật chứng minh, tôi đã sai một cách ngu xuẩn đến mức nào. Buổi trưa, thư ký thông báo với tôi: sáng nay, tổng giám đốc Tống cứ như hồn bay phách lạc, hợp đồng mang vào cũng không ký, tất cả các cuộc họp chiều nay đều bị hủy. Tôi vẫn tiếp tục công việc, không buồn ngẩng đầu lên. Tôi biết rồi, đưa hợp đồng đây, tôi ký. Tôi cố gắng thông cảm với cảm xúc của Tống Chí Viễn, chắc hẳn do người quen cũ qua đời, dù không thân thiết, cũng ít nhiều cảm thấy bàng hoàng. Đến tối, Tống Chí Viễn hiếm khi tự lái xe. Anh ta cầm chắc vô lăng, lái theo hướng ngược lại với đường về nhà. Khi tôi kết thúc cuộc họp trực tuyến với đối tác nước ngoài, đóng laptop lại, mới phát hiện ra chúng tôi không đi trên đường về nhà. Khung cảnh bên ngoài cửa sổ càng lúc càng lạ lẫm. Chúng ta đang đi đâu vậy? Giọng nói trầm thấp của Tống Chí Viễn vang lên. Đến nhà họ Vạn, viếng Vạn Tư Giai. Tôi sững sờ. Chúng ta và Vạn Tư Giai không phải họ hàng thân thích gì, đi viếng cô ta làm gì? Cô ta có từng viếng mẹ anh lấy một lần không? Đừng nhắc đến mẹ tôi. Tống Chí Viễn đột nhiên kích động, tay siết chặt vô lăng đến trắng bệch. Trần Giao, em nợ Vạn Tư Giai một lời xin lỗi. Tôi bàng hoàng. Tôi làm sai điều gì? Tống Chí Viễn, anh nói đi, tôi phải xin lỗi vì cái gì? Tống Chí Viễn nghiến răng nghiến lợi. Năm đó chính là em đã bảo mẹ tôi từ chối cô ấy, nếu không, cô ấy đã không rời xa tôi. Tôi sững sờ nhìn anh ta. Cơn phẫn nộ và những nút thắt chưa từng được tháo gỡ. Tất cả hòa lại, đan xen thành một đáp án mà tôi không muốn đối mặt. Ý anh là gì? Anh nghĩ chính tôi đã xúi giục mẹ anh từ chối Vạn Tư Giai. Tống Chí Viễn quay đầu,
nhìn tôi chằm chằm bằng ánh mắt đầy căm phẫn. Chẳng lẽ không phải sao? Mẹ tôi đối xử với em như con gái ruột, em nói gì bà ấy cũng sẽ nghe theo. Em cảm thấy bản thân không bằng Vạn Tư Giai, sợ tôi bị cô ấy cướp mất, nên đã lợi dụng mẹ tôi làm lá chắn. Tim tôi như bị ai đó đâm một nhát dao chí mạng. Thì ra đây chính là người đàn ông mà tôi đã quen biết hơn 20 năm, đã coi như bạn đời trọn đời của mình. Nước mắt nóng hổi tuôn rơi không thể kiểm soát. Tôi bật khóc, run rẩy quát lên, dừng xe ngay lập tức, nếu anh muốn đi, tự mình đi. Tôi chưa từng nợ cô ta bất cứ thứ gì, đừng kéo tôi vào cơn điên loạn của anh. Về nhà xong, chúng ta ly hôn. Bất chợt, một chiếc xe tải lớn lao tới với tốc độ kinh hoàng. Tống Chí Viễn kinh hãi trợn tròn mắt, hoảng loạn đánh lái, bản năng khiến anh ta hướng phần ghế phụ về phía xe tải đang mất kiểm soát. Khoảnh khắc đó, thời gian như ngừng đọng. Đầu xe tải càng lúc càng lớn dần trong tầm mắt tôi, sau đó, cơn đau đớn khủng khiếp ập đến. Tôi mất đi ý thức. Một lần nữa mở mắt, tôi nhìn thấy Tống Chí Viễn năm 18 tuổi. Anh ta giơ tay lên, vẫy vẫy trước mặt tôi, "Giao Giao." Trước mắt tôi, Tống Chí Viễn mặc một chiếc áo sơ mi kẻ caro bạc màu, chiếc quần ngắn hơn một đoạn, trên đầu gối còn có miếng vá, cả người anh ta quê mùa và chất phác. Khoảnh khắc đó, tôi nhận ra, tôi đã trùng sinh. Trở về ngày đầu tiên chúng tôi đặt chân đến Bắc Kinh. Thời điểm này, chúng tôi vừa trải qua 2 ngày 1 đêm trên chuyến tàu lửa cũ kỹ, cuối cùng cũng đến nơi. Hai đứa chỉ có hai bao tải rách nát, bộ dạng quê mùa, bỡ ngỡ, hoàn toàn lạc lõng giữa thành phố phồn hoa này. Đứng trước cổng vào tàu điện ngầm, chúng tôi nhìn thấy dòng người lướt thẻ qua cửa soát vé một cách dễ dàng. Lần đầu tiên vào thành phố lớn, Tống Chí Viễn lộ rõ vẻ bối rối, đứng trước sơ đồ hướng dẫn tàu điện, đẩy gọng kính đen cồng kềnh trên mũi, nhíu chặt lông mày. Tôi không nói gì, đi thẳng đến quầy vé. "Chào chị, cho em 2 vé lượt đi." Tôi dắt anh ta đi, đổi tàu điện rồi lại bắt xe buýt, hoàn tất thủ tục nhập học và ký túc xá. Đến khi chúng tôi đi từ sân vận động về phía nhà ăn, Tống Chí Viễn cuối cùng cũng không nhịn được nữa. "Giao Giao, có phải em đã lén đến Bắc Kinh trước rồi không?" Tôi khẽ nhếch môi. "Chúng ta ngày nào cũng ở bên nhau, có chuyện gì em có thể giấu được anh chứ? Anh quên chị họ Nana của em rồi sao? Người lên thành phố làm công ấy, chị ấy đã dạy em những thứ này." Tống Chí Viễn bán tín bán nghi gật đầu. "Nhưng anh cứ cảm thấy em có gì đó không giống trước kia." Tôi chỉ mỉm cười mà không nói gì. Ở rìa sân vận động, ánh hoàng hôn như dòng dung nham rực cháy, nhuộm bầu trời thành một màu cam dịu dàng, giống hệt màu trời vào ngày tôi chết. Kiếp này, tôi muốn tận mắt chứng kiến Tống Chí Viễn đạt được điều hắn hằng mong ước, cũng muốn để hắn tận mắt nhìn thấy cuộc đời hoàn hảo của mình hóa thành tro bụi. Vạn Tư Giai lần đầu xuất hiện là vào học kỳ đầu năm 3. Nhóm thiên kim nhà giàu của cô ta có một sở thích đặc biệt, săn lùng trai đẹp nghèo khó tại các trường danh giá nhất. Theo lời họ, sinh viên đại học sạch sẽ hơn đám trong hộp đêm, học vấn càng cao thì càng kiêu ngạo, mà đã kiêu ngạo thì khi đá cũng dễ dàng hơn. Vậy nên, khi Tống Chí Viễn tháo cặp kính gọng đen, để lộ vẻ ngoài thanh tú như trúc xanh, bị một nhóm tiểu thư nhà giàu vây quanh trong những chiếc váy ngắn và túi hàng hiệu, tôi chẳng hề ngạc nhiên. Anh ta đứng giữa họ, hai tay đỏ bừng, lộ rõ vẻ lúng túng không biết làm sao. Dáng vẻ ngây ngô và xấu hổ ấy lại càng khiến người ta muốn chinh phục. Kiếp trước, tôi đã làm gì nhỉ? Tôi tức giận lao đến tuyên bố chủ quyền, nói với bọn họ rằng Tống Chí Viễn là bạn trai của tôi. Nhưng họ chỉ bật cười lớn, coi những lời cảnh cáo của tôi như gió thoảng qua. Một trong số đó thậm chí còn nhớn mày hỏi, Tống Chí Viễn trên giường có được không? Khi đó tôi phẫn nộ đến run rẩy, không thể hiểu nổi sao lại có những kẻ trơ trẽn và vô liêm sỉ như vậy. Mãi về sau tôi mới nhận ra, đó là sự ngạo mạn mà giai cấp đem lại cho họ. Tôi chưa bao giờ nằm trong tầm mắt của họ, nên họ cũng chẳng cần để tâm đến cảm xúc của tôi. Chỉ đến khi tôi nghiến răng chửi rủa, nói rằng họ không biết xấu hổ. Lúc này, Vạn Tư Giai, cô gái từ nãy vẫn đứng ngoài cuộc trong chiếc áo ngắn bó sát màu tím, mới lạnh nhạt lên tiếng. "Con nhỏ nhà quê, hai người đã kết hôn chưa?" Tôi tự tin ngẩng đầu, "Chúng tôi sẽ kết hôn ngay sau khi tốt nghiệp, chúng tôi đã ở bên nhau rất nhiều năm rồi." Vạn Tư Giai nhai kẹo cao su, như đang giải thích đạo lý cho một đứa trẻ ngây thơ. "Có kết hôn thì cô mới có tư cách chửi chúng tôi không biết xấu hổ. Chưa kết hôn, thì đây là cạnh tranh công bằng, hiểu chưa?" Chính từ giây phút đó, cô ta bắt đầu nghiêm túc theo đuổi Tống Chí Viễn. Cô ta nháy mắt đầy quyến rũ, "Một chiếc túi trên người tôi cũng đủ để anh sống cả 4 năm đại học đấy, đẹp trai à, suy nghĩ đi nhé." Nhóm tiểu thư cười đùa rời đi. Tống Chí Viễn nắm lấy tay tôi, giọng ỉu xìu, "May mà em đến kịp, nếu không anh chẳng biết làm sao để thoát khỏi bọn họ." Tôi bị cơn tức làm cho mù quáng, dốc hết sức bảo vệ tình yêu này, nhưng chưa từng nghĩ rằng anh ta có miệng, có tay, hoàn toàn có thể tự mình từ chối những cô gái ấy. Nhưng anh ta không bao giờ làm vậy. Anh ta tận hưởng cảm giác được bao vây, được tranh giành. Vậy nên kiếp này, tôi đứng từ xa nhìn Tống Chí Viễn bị vây quanh bởi một nhóm tiểu thư kiêu sa, cũng thấy ánh mắt cầu cứu mà anh ta ném về phía tôi. Tôi chỉ cười nhẹ, giơ cuốn sách trên tay lên. "Em còn có tiết học, đi trước đây nhé." Khi Tống Chí Viễn vội vàng đến giảng đường, anh ta đã trễ 15 phút. Nhíu mày, anh ta hỏi tôi, "Sao vừa nãy em không đến giúp anh thoát khỏi họ?"
Tôi chăm chú ghi chép bài giảng, hạ giọng đáp, "Hả? Em tưởng họ là bạn anh cơ mà." Tống Chí Viễn mím chặt môi, "Bạn của anh em chẳng phải đều biết sao? Anh bị các cô gái khác bám lấy, em lại không thèm để ý à?" Tôi chớp mắt, giả vờ ngây thơ, "Kết bạn mới không phải chuyện bình thường sao? Hơn nữa, trong họ ai cũng có tiền cả, vận may này anh phải nắm lấy chứ." Gương mặt Tống Chí Viễn hoàn toàn trầm xuống, "Họ có tiền thì liên quan gì đến anh? Em cứ thế mà nhìn họ sờ mó anh, trong lòng em còn có anh không?" Chúng tôi ngồi ở hàng ghế đầu, cuộc trò chuyện thì thầm này đã thu hút sự chú ý của giảng viên. Thầy giáo đã liếc chúng tôi vài lần. Tôi lập tức ngay ngắn ngồi thẳng dậy, nhìn thẳng lên bảng, coi như chưa nghe thấy câu hỏi của Tống Chí Viễn. Thấy vậy, anh ta càng tỏ ra khó chịu, dường như muốn nói gì đó, nhưng cuối cùng chỉ trừng mắt nhìn tôi một cái rồi tức giận rời khỏi lớp. Tôi tập trung nghe giảng, khóe môi cong lên thành một nụ cười đầy ẩn ý. Thầy Vương đứng trên bục giảng là một chuyên gia xuất sắc trong lĩnh vực robot, cũng là người sẽ hướng dẫn tôi tham gia cuộc thi phát triển robot. Kiếp này, tôi nhất định sẽ không tham gia cùng Tống Chí Viễn. Ánh mắt tôi rơi xuống cô gái mặc áo phông trắng ở hàng ghế đầu, Chu Huệ. Kiếp trước, cô ấy nắm giữ công nghệ dẫn truyền sóng não cốt lõi và đã gia nhập công ty đối thủ của chúng tôi. Tôi luôn khao khát được hợp tác với cô ấy, nhưng vì Tống Chí Viễn không ưa CEO của công ty đó, cả hai bên kiên quyết không hợp tác. Cũng vì thế mà tôi lỡ mất cơ hội làm việc với Chu Huệ. Đây vẫn luôn là niềm tiếc nuối của tôi. Buổi tối, khi đang ăn cơm trong canteen, Tống Chí Viễn tìm đến tôi. Anh ta đưa cho tôi một ly trà sữa, như thể chẳng có chuyện gì xảy ra, "Lát nữa gọi cho mẹ anh nhé, bà nhớ em đấy." Dựa vào tính cách của anh ta, đây chính là cách xuống nước của anh ta. Tôi cắm ống hút vào ly trà sữa, uống một ngụm, khẽ gật đầu. Mẹ Tống luôn đối xử rất tốt với tôi. Bà là một người phụ nữ nông thôn đã vất vả cả đời, hiền hậu và chất phác, cả trái tim chỉ nghĩ đến tôi và Tống Chí Viễn. Sau khi bố mẹ tôi qua đời, tôi được gửi nuôi ở nhà dì. Nhà dì tôi cũng nghèo, bà ấy muốn tôi bỏ học đi làm cùng chị họ. Chính mẹ Tống đã bán đi một con lợn để giúp tôi đóng học phí. Bà rất thương tôi vì không có cha mẹ, luôn quan tâm tôi hơn cả con ruột, thậm chí còn nhường trứng gà cho tôi ăn, khiến Tống Chí Viễn chỉ có thể đứng nhìn thèm thuồng. Thời gian trôi qua, tôi cũng coi bà như một nửa người mẹ của mình. Hầu hết quần áo mùa đông tôi mang đến Bắc Kinh đều là áo len bà tự tay đan, giúp tôi vượt qua những mùa đông giá rét của thời sinh viên nghèo khó. Nguyện vọng duy nhất của bà chính là tôi và Tống Chí Viễn có thể sống thật tốt bên nhau, mãi mãi hạnh phúc. Nhưng bà có một vấn đề nghiêm trọng về tim, không thể chịu đựng kích động. Đây cũng là lý do tôi chưa từng đề nghị chia tay với Tống Chí Viễn. Vạn Tư Giai theo đuổi Tống Chí Viễn vô cùng rầm rộ. Cô ta lái một chiếc xe mui trần màu đỏ, ngang nhiên phóng vào khuôn viên trường, nơi cấm xe cơ giới, rồi dừng ngay trước ký túc xá Nam. Trên ghế phụ là một đôi giày thể thao phiên bản giới hạn và những thiết bị điện tử mới nhất. Cầm loa phóng thanh, cô ta hét lên giữa đám đông. "Tống Chí Viễn, tôi yêu anh, hãy làm bạn trai tôi đi." Chỉ trong chốc lát, cả khuôn viên trường bùng nổ. Ai ai cũng bàn tán xôn xao rằng tiểu công chúa giới thượng lưu Bắc Kinh, Vạn Tư Giai, đang theo đuổi hot boy của trường, Tống Chí Viễn. Phần lớn sinh viên chỉ đứng xem kịch vui, một số bạn học quen biết thì lên tiếng an ủi tôi. Cũng có người khó xử nhìn tôi, ngập ngừng nhắc nhở. Trong tình yêu, tiền bạc luôn là yếu tố có thể dễ dàng đè bẹp tất cả. Tôi cười nhạt, không phản bác. Trên diễn đàn trường, một đoạn video nhanh chóng lan truyền. Trong video, dưới ký túc xá Nam, mặt Tống Chí Viễn đỏ bừng, lớn tiếng nói với Vạn Tư Giai rằng anh ta đã có bạn gái, mong cô đừng làm phiền nữa. Nhưng Vạn Tư Giai lại chẳng hề để tâm, chỉ nhếch môi cười. "Thế hôm nào dẫn tôi đi gặp bạn gái anh đi, tôi muốn học hỏi kinh nghiệm một chút." Thái độ hờ hững này rõ ràng chọc giận Tống Chí Viễn. Anh ta không nói thêm lời nào, quay đầu chạy thẳng vào ký túc xá. Nhưng Vạn Tư Giai vẫn chưa hiểu rõ về Tống Chí Viễn. Anh ta là người cực kỳ tự ti nhưng sĩ diện cao. Suốt những năm qua, anh ta không ngừng cố gắng vươn lên bằng chính thành tích xuất sắc của mình, khát khao dùng năng lực để thay đổi vận mệnh. Vậy mà bây giờ, lại bị người ta chế nhạo như một kẻ ăn bám phụ nữ, một gã trai bao. Sự theo đuổi công khai đầy hào nhoáng này, trong mắt anh ta, không khác gì một sự sỉ nhục nặng nề. Hôm sau, Vạn Tư Giai tiếp tục bám lấy Tống Chí Viễn, theo anh ta vào lớp nghe giảng. Sau khi tiết học kết thúc, các sinh viên lần lượt rời đi. Tống Chí Viễn nắm lấy tay tôi, đứng trước mặt Vạn Tư Giai, thẳng lưng, giọng nói dứt khoát. Tôi nghĩ mình cần phải giới thiệu chính thức. Đây là bạn gái của tôi, Trần Giao. Vạn Tư Giai lười biếng tựa lưng vào ghế, đôi mắt xinh đẹp chỉ lướt qua tôi một cái, thái độ hờ hững đầy xem thường. Cô ta không coi tôi ra gì. Tôi mặt mộc, tóc buộc sơ sài bằng một chiếc dây chun rẻ tiền, chiếc áo phông trên người đã bạc màu, cổ áo nhão nhún vì giặt nhiều lần. So với vẻ ngoài hào nhoáng của cô ta, tôi trông đúng là kém xa một trời một vực. Nhưng tôi biết, kiếp trước, cô ta chọn làm một blogger thám hiểm, điều đó chứng tỏ cô ta thích những thứ mang tính thử thách. Vậy nên, cô ta sẽ không cam lòng thua tôi. Tôi hơi hất cằm, giọng kiêu ngạo. Tôi và Tống Chí Viễn là thanh mai trúc mã, đã quen nhau hơn 20 năm. Tình cảm của chúng tôi rất tốt, anh ấy tuyệt đối sẽ không phản bội tôi. Cho dù cô có cố gắng thế nào đi nữa, cũng vô ích thôi. Quả nhiên, đáy mắt cô ta lóe lên một tia hứng thú.
Nhìn lướt qua bàn tay đang nắm chặt của tôi và Tống Chí Viễn, khóe môi cô ta nhếch lên đầy thách thức. Vậy sao? Vậy cứ chờ xem, liệu hai người có thể vượt qua được thử thách này không? Tôi hừ lạnh một tiếng, hất đuôi tóc đầy kiêu ngạo, kéo tay Tống Chí Viễn rời đi. Tống Chí Viễn rõ ràng rất hài lòng với sự bảo vệ của tôi. Giao Giao, em thấy không, bây giờ anh nổi tiếng quá, nhiều người theo đuổi như vậy, em phải biết lo lắng một chút chứ. Nhìn em kìa, chẳng chịu chăm chút bản thân gì cả, đến thành phố lớn rồi mà vẫn ăn mặc quê mùa. Em có thể học theo Vạn Tư Giai, trang điểm, ăn diện một chút, nếu không lỡ ngày nào đó anh bị một cô gái xinh đẹp khác cướp mất thì sao? Không cần đến ngày nào đó, ngay bây giờ anh có thể đi cùng cô ta luôn đi. Còn lo lắng ư? Đợi đến khi anh phát hiện ra mình không có suất tham gia cuộc thi phát triển robot đi, rồi hãy nói với tôi về nỗi lo ấy. Đi đến khúc quanh cầu thang, tôi lập tức hất tay anh ta ra. Bỏ mặc vẻ mặt sững sờ của Tống Chí Viễn, tôi lạnh nhạt nói: Chu Huệ hẹn em cùng đi tự học, em đi trước đây nhé. Vạn Tư Giai đã mua chuộc bạn cùng phòng của Tống Chí Viễn để dò hỏi về sở thích và thói quen của anh ta. Cô ta thay đổi hoàn toàn phong cách trước đây, mặc váy ngắn phong cách Anh Quốc thanh lịch, nhuộm lại tóc đen, cắt mái ngang và buộc đuôi ngựa đơn giản. Cả người trông vừa ngoan ngoãn lại vừa láu cá. Mỗi ngày, cô ta đều đứng trước cửa hàng điện thoại, nơi Tống Chí Viễn làm thêm, chờ anh tan ca, muốn đưa anh về trường. Tống Chí Viễn cảm thấy chiếc Rolls Royce của cô ta quá phô trương. Vạn Tư Giai bèn mua ngay một chiếc xe đạp màu hồng trắng. Tôi nhận ra đó là một chiếc xe đạp hàng hiệu xa xỉ, trị giá hơn 400.000 tệ. Tống Chí Viễn không thèm để ý đến cô ta, mặt hầm hầm tự đi bộ trên vỉa hè. Nhưng Vạn Tư Giai cũng không tức giận, chỉ từ tốn đạp xe theo sau, vừa đi vừa nói chuyện một mình. Trên đường phố, chiếc Rolls Royce vẫn chậm chậm bám theo phía sau họ. Sự thay đổi luôn bắt đầu từ những chi tiết nhỏ nhặt. Ví dụ như thái độ của Tống Chí Viễn, anh ta không còn tỏ ra gay gắt đuổi cô ta đi như trước nữa. Khi đi quá nhanh, anh ta sẽ dừng lại chờ cô ta đuổi kịp. Anh ta bắt đầu nhận bánh quy mà cô ta tự tay làm, thậm chí còn xót xa thổi vào vết bỏng trên tay cô ta. Anh ta bất ngờ đổi kính, chiếc kính mới có logo mở tinh tế. Chiếc cặp sách cũ kỹ anh ta đã dùng suốt bao năm bỗng dưng xuất hiện một chiếc móc khóa hình chú ngựa đơn giản nhưng tinh xảo. Anh ta nói dối tôi rằng đó là quà của câu lạc bộ trinh thám trong trường. Tống Chí Viễn tin chắc rằng tôi nông cạn, không nhận ra những món đồ xa xỉ không có logo này. Cũng giống như kiếp trước, anh ta tin chắc rằng tôi yêu anh ta đến mù quáng, nên sẽ không bao giờ tra xét. Mãi đến khi chết, tôi mới biết rằng mỗi năm, tại buổi đấu giá trang sức ở Cảng Thành, anh ta đều mua một sợi dây chuyền kim cương. Và theo sự gia tăng của tài sản, những viên kim cương càng ngày càng lớn, giá trị ngày càng gây choáng ngợp. Tất cả những sợi dây chuyền đó đều được gửi đến nhà họ Vạn, trở thành điểm nhấn trong các bộ trang phục của Vạn Tư Giai tại các sự kiện xã hội. Bằng cách ấy, anh ta chứng minh với cô ta rằng cuối cùng mình cũng trở thành người cùng đẳng cấp. Tôi trước kỳ thi giữa kỳ, Tống Chí Viễn đạp chiếc xe đạp đó, chở Vạn Tư Giai về trường. Vạn Tư Giai nhảy xuống xe, cười ngọt ngào, bất ngờ vòng tay ôm cổ anh ta, dâng lên một nụ hôn. Tống Chí Viễn không hề đẩy ra. Ngược lại, anh ta ôm lấy eo cô ta, một tay giữ gáy, chủ động sâu thêm nụ hôn ấy. Mặc dù đây là điều tôi đã chờ mong, nhưng tận mắt chứng kiến, tôi vẫn không thể kìm nén cơn giận, nỗi uất ức tích tụ qua hai kiếp cuối cùng cũng tìm được cơ hội bùng nổ. Tôi lao lên, tách hai người họ ra, dốc hết sức lực tát mạnh một cái vào mặt Tống Chí Viễn. Tống Chí Viễn, chúng ta chia tay đi. Anh ta bị cái tát làm choáng váng. Một lúc sau, Trần Giao, anh ta cố gắng kìm nén cảm xúc, giọng nói gần như lạnh nhạt, là tôi có lỗi với em, cái tát này tôi nhận. Anh ta xuống xe, đứng thẳng, nhìn xuống tôi từ trên cao. Ánh đèn đường mờ vàng phản chiếu trên mái tóc anh ta. Sắc mặt anh ta chập chờn giữa sáng tối, khó đoán. Sau khi lên đại học, mọi thứ đã thay đổi. Bắc Kinh là một thế giới đầy màu sắc, một khi đã thấy được sự phồn hoa, con người sẽ không thể quay về cuộc sống giản dị ngày xưa. Chúng ta nên thử nhìn ra thế giới rộng lớn hơn, nên thử yêu người khác, đừng mãi bị kẹt trong ký ức của quá khứ. Vậy nên, nếu em muốn chia tay, tôi đồng ý. Tôi nhìn gương mặt lạnh lùng, bình thản của anh ta. Bỗng dưng, trong đầu tôi hiện lên ký ức năm 17 tuổi. Trên cánh đồng lúa mì vàng óng, một cậu thiếu niên còn ngây ngô ngồi bên tôi, ánh mắt lấp lánh những ước mơ về tương lai. Anh ta nói với tôi, Giao Giao, dù thế giới bên ngoài có rộng lớn đến đâu, anh cũng muốn mãi mãi bên em. Còn bây giờ, người đó lại đang ôm vai một cô gái khác, nói với tôi rằng, hãy thử yêu người khác đi. Tôi nhìn anh ta, khóe môi nhếch lên một nụ cười đầy châm biếm. Tốt lắm, Tống Chí Viễn, chúc anh đạt được ước nguyện. Từ đầu đến cuối, Vạn Tư Giai không nói một lời. Cô ta khoanh tay, tựa vào lòng Tống Chí Viễn, trong mắt đầy đắc ý. Như thể muốn nói rằng, 20 năm tình cảm thì sao chứ, chỉ cần tôi ngoắc tay, người đàn ông này sẽ trở thành chiến lợi phẩm của tôi. Quả nhiên, không ai có thể chống lại sự cám dỗ của tiền bạc, nhất là khi nó được gói ghém trong lớp vỏ tình yêu. Sự thỏa mãn vật chất giống như một loại độc dược ngọt ngào, từng chút một ăn mòn tâm trí Tống Chí Viễn. Anh ta bỏ lại tất cả, toàn tâm toàn ý ở bên Vạn Tư Giai, tự thuyết phục mình rằng đây không phải bao nuôi, mà là tình yêu chân chính. Cuộc sống của anh ta thay đổi hoàn toàn.
Anh ta đổi sang chiếc điện thoại mới nhất, mặc quần áo chỉ xuất hiện trên tạp chí thời trang. Anh ta chuyển khỏi ký túc xá, dọn vào căn hộ cao cấp của Vạn Tư Giai. Trốn học liên tục, gần như biến mất khỏi trường. Nghe nói, Vạn Tư Giai đảm bảo rằng dù không đến lớp, anh ta vẫn có bằng tốt nghiệp. Cô ta dắt anh ta đến các sự kiện xã hội xa hoa, giới thiệu anh ta là sinh viên xuất sắc của trường top đầu. Có vẻ như chỉ cần có danh xưng này, lòng hư vinh của cô ta cũng được thỏa mãn một chút. Dù sao, học bá vẫn có giá hơn người mẫu. Nhưng như thế này, anh ta khác gì một chiếc túi xách hàng hiệu mà cô ta sưu tầm chứ? Chỉ là một món phụ kiện tôn vinh đẳng cấp mà thôi. Trong khi họ bận yêu đương, tôi và Chu Huệ miệt mài tối ưu hóa thiết kế cánh tay robot, thảo luận từng chi tiết nhỏ. Trong phòng thí nghiệm, hòa quyện giữa mùi cà phê và linh kiện điện tử, chúng tôi bất giác dừng lại khi pháo hoa rực rỡ nở bung trên bầu trời đêm. Sau này mới biết, đó là pháo hoa tình yêu mà Vạn Tư Giai dành cho Tống Chí Viễn. Ngày hôm sau, nó còn lên cả báo giải trí. Gương mặt rạng rỡ đắc ý của Tống Chí Viễn, còn Vạn Tư Giai chỉ khẽ cười nhẹ. Nhưng khi tôi và Chu Huệ vào đến chung kết cuộc thi phát triển robot, Tống Chí Viễn mới giật mình, vội vã gửi email cho giáo sư Vương để hỏi hạn đăng ký. Giáo sư Vương chỉ lắc đầu, nói với tôi: "Bạn trai cũ của em đúng là nhân tài, chỉ tiếc không cưỡng lại nổi cám dỗ bên ngoài. Hiện tại nhìn có vẻ hào nhoáng, nhưng rồi sẽ mất phương hướng mà thôi." Tôi cầm ly cà phê mang đến cho Chu Huệ, hờ hững đáp: "Vậy thì, anh ta chỉ có thể trách chính mình." Nhưng trước khi cuộc thi diễn ra, một bước ngoặt đã xảy ra. Mẹ Tống Chí Viễn, bác Tống, đột ngột nguy kịch. Kiếp trước, khi nghe tin mẹ của Tống Chí Viễn nguy kịch, Vạn Tư Giai lập tức điều một chiếc trực thăng đưa bà đến Bắc Kinh, nhập viện tại bệnh viện tốt nhất. Nhờ cấp cứu kịp thời, mẹ anh ta được cứu sống. Lần đầu tiên, tôi và Tống Chí Viễn phải cúi đầu trước quyền lực và tiền bạc. Nhân lúc Tống Chí Viễn đi mua cháo, dưới ánh đèn trắng bệch trong phòng bệnh, Vạn Tư Giai xoắn lọn tóc quanh ngón tay, cười nhạt: "Quỳ xuống cảm ơn tôi đi, nếu không tôi sẽ ngừng điều trị cho bà ấy." Tôi nghiến răng, quỳ xuống, từng chữ nói: "Số tiền này, tôi và Tống Chí Viễn nhất định sẽ trả lại." Vạn Tư Giai cười sảng khoái: "Tiền có thể trả, nhưng ân tình thì sao? Cái bệnh viện này không phải cứ có tiền là vào được đâu. Mấy người xuất thân nghèo khó, kiếm tiền đã khó, muốn đứng vững ở Bắc Kinh thì phải tích đức mấy đời nữa mới được. Sao không nhường Tống Chí Viễn cho tôi đi, coi như trả nợ nhân tình, thế nào?" Đúng lúc đó, mẹ Tống Chí Viễn tỉnh lại. Vạn Tư Giai lập tức thay đổi sắc mặt, chuyển sang dịu dàng. Giọng bà khàn khàn, yếu ớt cất lên từ sau lưng tôi: "Giao Giao, con quỳ làm gì vậy?" Tôi không trả lời, không dám quay đầu, cố gắng bình ổn cảm xúc, không muốn bà thấy đôi mắt đỏ hoe của tôi. Vạn Tư Giai ho khẽ, cất giọng ngọt ngào: "Chào dì ạ, con là Vạn Tư Giai, bạn gái của Tống Chí Viễn." Căn phòng rơi vào sự im lặng ngột ngạt. Vài giây sau, máy đo nhịp tim phát ra tín hiệu cảnh báo gấp gáp. Tôi giật mình, vội đứng dậy. Mẹ Tống Chí Viễn run rẩy vươn tay về phía tôi. Tôi lập tức nắm lấy tay bà. Bàn tay gầy gò, đầy vết chai sần của người phụ nữ đã lao động vất vả nửa đời người. Bà run rẩy lau nước mắt trên mặt tôi, giọng kích động: "Cả đời này, tôi chỉ nhận Giao Giao làm con dâu. Tôi không quan tâm cô là ai, làm ơn đừng phá hoại tình cảm của hai đứa." Sắc mặt Vạn Tư Giai vô cùng khó coi. "Dì à, bây giờ dì còn sống là nhờ tôi đấy, lẽ ra dì phải quỳ xuống cảm ơn tôi mới đúng. Thật đúng là cả nhà đều vô ơn, chó nuôi không quen." Tôi bật khóc, cắt ngang lời cô ta: "Đừng nói nữa, làm ơn đừng nói nữa. Dì ấy vừa mới phẫu thuật, không thể chịu kích động. Cô im đi có được không?" Tôi điên cuồng ấn nút gọi cấp cứu, nước mắt rơi xuống nền nhà. Tống Chí Viễn vừa mua cháo về đến cửa. Anh ta chỉ kịp nghe được lời chăn chối của mẹ mình. "Tiểu Viễn, nghe mẹ nói, cả đời này mẹ chỉ nhận Giao Giao làm con dâu, con không thể, có lỗi với nó." Trên màn hình máy đo nhịp tim, đường tín hiệu dần trở thành một đường thẳng. "Mẹ ơi!" Tống Chí Viễn lao đến, gục bên giường bật khóc nức nở. Tôi mất kiểm soát, giật lấy bát cháo anh ta vừa mua, ném thẳng vào người Vạn Tư Giai. Chính cô đã hại chết dì ấy. Vệ sĩ ngoài cửa nghe thấy tiếng động, lập tức xông vào, đè chặt tôi xuống đất. Vạn Tư Giai như bị dọa sợ, mặt tái nhợt bỏ chạy. Sau khi mẹ mất, Tống Chí Viễn suy sụp, chìm trong trầm cảm rất lâu. Mãi sau này, tôi mới biết, đêm mẹ mất, Vạn Tư Giai đã nhắn tin cho anh ta. Cô ta nói rằng cái chết của mẹ anh ta không liên quan gì đến cô ta, rằng sự tỉnh táo sau phẫu thuật chỉ là hồi quang phản chiếu, bác sĩ cũng bảo bà vốn không qua khỏi đêm đó. Hơn nữa, lời chăn chối của mẹ Tống Chí Viễn là do tôi dụ bà nói ra. Tống Chí Viễn tin vào điều đó. Anh ta cho rằng tôi vì tình yêu mà không từ thủ đoạn. Mỗi khi tôi nhắc đến mẹ anh ta đều biến sắc, lạnh lùng bảo tôi câm miệng. Sau cùng, anh ta vẫn cưới tôi, nhưng chỉ vì lợi ích kinh doanh mà tôi có thể mang lại. Còn Vạn Tư Giai, cô ta bảo rằng chứng kiến cảnh mẹ anh ta chết đã khiến cô ta bị sang chấn tâm lý, cả đời này sẽ không bao giờ ở bên anh ta. Vậy nên, đây chính là lý do Tống Chí Viễn ép tôi đến linh đường của cô ta để xin lỗi. Thật nực cười. Kiếp này, khi biết mẹ Tống Chí Viễn nguy kịch, tôi lập tức chạy đến bệnh viện. Anh ta ngồi trong bên giường,
Điều khiến tôi bất ngờ là Vạn Tư Giai không có mặt. Anh ta mệt mỏi xoa mặt, giọng khàn khàn. Em đến rồi. Tôi bình tĩnh dặn dò. Mẹ anh cần tĩnh dưỡng, không thể chịu kích động. Chuyện hai chúng ta chia tay, đừng nói với bà ấy. Dù có muốn hủy hoại Tống Chí Viễn đến đâu, tôi cũng không ngần ngại chăm sóc mẹ anh ta cả đời. Anh ta im lặng một lát, rồi gật đầu. Khi mẹ tỉnh lại, ánh mắt mơ hồ dần lấy lại tiêu điểm. Giao Giao, tôi lập tức nắm tay bà. Dì ơi, không sao rồi, ca phẫu thuật thành công. Bà nhìn quanh phòng bệnh, lo lắng hỏi. Bệnh viện này tốt quá, có tốn nhiều tiền không? Hai đứa có đi vay không? Tôi cười, trấn an bà. Dì yên tâm, tất cả đều được bảo hiểm chi trả, không mất tiền. Bà mới thở phào nhẹ nhõm. Chúng tôi trò chuyện một lúc. Trước khi rời đi, tôi nói. Dì ơi, 2 hôm nữa con có một cuộc thi rất quan trọng, thi xong con sẽ đến thăm dì. Khuôn mặt chất phác của bà lộ rõ vẻ tự hào. Con yên tâm thi đấu, đừng lo cho dì, con giành giải nhất, dì mới vui. Tống Chí Viễn chợt ngẩng đầu, đi theo tôi ra ngoài. Anh ta nắm tay tôi. Giao Giao, em tham gia cuộc thi gì? Sao anh không biết? Tôi cười giễu cợt. Tống Chí Viễn, yêu đương đến mức trí nhớ cũng rối loạn rồi à? Còn cuộc thi nào nữa? Dĩ nhiên là cuộc thi phát triển robot. Sắc mặt anh ta trở nên tái nhợt, đôi mắt mở to đầy hoảng loạn. Em tham gia rồi sao? Chúng ta không phải đã hứa sẽ thi cùng nhau sao? Còn mã nguồn cánh tay robot, chúng ta mới nghiên cứu được một nửa, em lấy một bản chưa hoàn chỉnh đi thi kiểu gì? Tôi bật cười lạnh lùng. Cả thế giới này phải xoay quanh anh à? Không có anh, tôi không thể lập trình được chắc. Kiếp này, tôi tận dụng lợi thế ký ức, cùng Chu Huệ thử nghiệm và cải tiến mã nguồn. Thành quả nghiên cứu lần này còn vượt trội hơn hẳn so với khi có Tống Chí Viễn, độ nhạy của cánh tay robot tăng 40%. Tôi hoàn toàn tự tin vào chiến thắng trong cuộc thi. Tôi hất tay anh ta ra, lạnh lùng nói. Tống Chí Viễn, việc duy nhất anh cần làm bây giờ là chăm sóc tốt cho dì Tống, còn những chuyện khác, đừng chen vào. Tống Chí Viễn nghiến răng, tức giận gằn giọng. Không thể nào, không có tôi, cô không đời nào giành được giải. Tôi chẳng buồn phản ứng, quay người bỏ đi. Cuộc thi phát triển robot diễn ra suôn sẻ. Tác phẩm của tôi và Chu Huệ với ưu thế tuyệt đối đã tiến vào vòng chung kết mà không gặp trở ngại gì. Tôi cũng nhìn thấy một người vô cùng kín đáo ngồi ở hàng ghế khán giả, ông Lưu. Ông ấy mặc một chiếc áo phông trắng, quần bò xanh đậm, trước ngực đeo thẻ vào cửa dành cho khán giả. Nhìn bề ngoài, ai có thể đoán được ông ấy là một nhà đầu tư sở hữu khối tài sản hàng nghìn tỷ. Khi công bố kết quả cuối cùng, tôi bất ngờ nhìn thấy Tống Chí Viễn và Vạn Tư Giai. Tống Chí Viễn đứng bất động, nhìn chằm chằm vào tác phẩm của chúng tôi với vẻ mặt khó tin. Vạn Tư Giai, trong bộ váy đỏ rực, ánh mắt cô ta xuyên qua đám đông, chạm vào tôi. Khóe môi nhếch lên một nụ cười đầy ác ý. Tim tôi khẽ trùng xuống. Quả nhiên, khi kết quả được công bố, tôi và Chu Huệ chỉ giành vị trí thứ 2. Cả hội trường im lặng. Mọi người bàn tán xôn xao. Có gian lận đúng không? Ban giám khảo bị mù à? Dữ liệu rõ ràng mà. Nhóm của Trần Giao và Chu Huệ từ Đại học A mạnh nhất rồi, tại sao giải nhất lại là nhóm của Đại học C? Tiếng xì xào ngày càng lớn, gần như không thể dập tắt. Người dẫn chương trình lộ vẻ khó xử, lập tức chuyển sang phần trao giải. Nhóm điều hành sự kiện vội vàng bật nhạc nền để át đi sự phản đối. Dù trong lòng đầy bất mãn, tôi cũng không nản chí. Dù sao, ông Lưu cũng đã có mặt ở đây. Dựa vào sự hiểu biết của tôi về ông ấy, nếu tôi có thể tiếp cận để tự giới thiệu, vẫn có khả năng nhận được cơ hội đầu tư. Sau khi nhận giải, tôi lập tức kéo Chu Huệ đi tìm ông Lưu trong khuôn viên. Nhưng đúng lúc đó, Vạn Tư Giai dẫn Tống Chí Viễn đến trước mặt chúng tôi. Tống Chí Viễn nhìn tôi với ánh mắt khinh miệt. Một cuộc thi thì quan trọng đến đâu cũng vô ích thôi. Chỉ cần tiểu thư Vạn gia nói một câu, kết quả sẽ thay đổi ngay lập tức. Tôi không được thi, thì cô cũng đừng mong có giải nhất. Hôm nay tôi sẽ cho cô thấy thế nào là sức mạnh của quyền lực. Tôi nhìn anh ta chằm chằm, không nói gì. Người đàn ông này, người mà tôi đã quen biết hơn 20 năm, giờ đây trở nên xa lạ đến thế. Có thể thấy, ảnh hưởng của Vạn Tư Giai với anh ta quá sâu, đến mức hoàn toàn hủy hoại giá trị quan của anh ta. Nhưng tôi vẫn hiểu con người anh ta, biết phải đâm vào đâu mới khiến anh ta đau nhất. Tôi cười lạnh. Anh ra vẻ gì chứ, chỉ là một tên trai bao. Sắc mặt Tống Chí Viễn lập tức đỏ bừng. Cô nói gì? Lập tức xin lỗi tôi. Nếu cô không xin lỗi, Tư Giai có thể khiến cô bị đuổi khỏi Bắc Kinh ngay lập tức, thậm chí xóa tên cô khỏi trường đại học. Lời đe dọa này khiến tôi thoáng suy nghĩ một giây. Nhưng Vạn Tư Giai lại đột nhiên đảo mắt, giọng nói đầy chán ghét. Đủ rồi, tôi nhúng tay vào cuộc thi này chẳng qua là vì không muốn thấy Trần Giao kiêu ngạo mà thôi, liên quan gì đến anh. Nếu anh giỏi thì tự đi giành giải nhất về đây cho tôi, đừng đứng đây gào thét nữa. Tống Chí Viễn, bây giờ tôi chính thức thông báo với anh, tôi chán anh rồi, anh có thể cút đi. Anh cũng kiếm đủ từ tôi rồi, mấy thứ kia tôi không lấy lại, nhưng từ giờ trở đi, chúng ta không còn liên quan gì nữa. Gương mặt đắc ý của Tống Chí Viễn lập tức biến mất, thay vào đó là sự hoảng loạn và kinh hãi. Tư Giai, em nói gì vậy? Tôi nói tôi chán anh rồi, muốn đá anh, thế mà cũng không hiểu. Vạn Tư Giai nhếch môi cười khinh miệt, quay người rời đi.
Tống Chí Viễn vội vàng chạy theo, giọng anh ta run rẩy, gần như sắp khóc. Tư Giai, em đã từng nói sẽ yêu anh mãi mãi mà, chẳng phải sao, em đã làm biết bao nhiêu điều vì anh. Em đừng bỏ anh, em làm thế này anh biết sống sao đây, còn mẹ anh thì sao? Tống Chí Viễn vẫn chưa hiểu ra, đối với những người như Vạn Tư Giai, tình cảm chỉ là một trò chơi. Cô ta có thể vì lòng ham muốn chiến thắng mà theo đuổi anh ta, nhưng cũng có thể dễ dàng vứt bỏ anh ta. Đặc biệt là khi ánh hào quang học bá đại học A của Tống Chí Viễn đã hoàn toàn phai nhạt, sự kiêu ngạo cùng tự trọng của anh ta cũng biến mất, thì anh ta còn giá trị gì đối với Vạn Tư Giai? Khi họ đi xa, Chu Huệ vỗ nhẹ vai tôi, giọng nói ôn hòa. Giao Giao, không sao đâu, chúng ta còn rất nhiều cơ hội để thi đấu. Thất bại lần này không có nghĩa lý gì cả. Tôi cố gắng nở một nụ cười, thực ra trong lòng tôi áy náy nhất với cô ấy. Nếu không vì chuyện cá nhân của tôi, thì bây giờ Chu Huệ đã có thể cầm cúp giải nhất rồi. Tôi cúi đầu, và một tấm danh thiếp mạ vàng đột nhiên xuất hiện trước mắt tôi. Ngước lên, tôi nhìn thấy ánh mắt dịu dàng của ông Lưu. Tác phẩm của hai cô có độ hoàn thiện cao đến mức khiến tôi ngạc nhiên, rất phù hợp với dự án mà tôi muốn đầu tư sắp tới. Hy vọng sẽ có cơ hội ngồi xuống và bàn bạc chi tiết hơn. Tôi mừng đến nỗi chết lặng. Ông Lưu mỉm cười nhẹ nhàng. Hy vọng kết quả cuộc thi lần này không khiến cô quá thất vọng. Tôi đã xem hết các tác phẩm, các cô là quán quân trong lòng tôi, cũng là quán quân trong lòng nhiều người. Tôi không đầu tư vào những thứ phù phiếm, tôi chỉ đầu tư vào thực lực. Tôi run rẩy nhận lấy danh thiếp. Cảm ơn ông Lưu, chúng tôi sẽ hoàn thành kế hoạch sơ bộ trong vòng 1 tháng. Ông Lưu chỉ cười nhạt. Không cần gấp. Khi ông Lưu rời đi, tôi lập tức ôm chặt lấy Chu Huệ, nhảy cẫng lên vì vui sướng. Chu Huệ bị tôi làm cho ngơ ngác. Giao Giao, chuyện này đáng để vui đến thế sao? Tôi kích động đến mức suýt hôn cô ấy. Cậu không hiểu đâu, ngày chúng ta thay đổi vận mệnh đã đến rồi. Hơn nữa, sau khi giải quyết xong việc này, tôi cuối cùng cũng có thời gian để xử lý Tống Chí Viễn. Khi tôi vội vã đến bệnh viện, dì Tống đã được đưa vào nhà xác. Tống Chí Viễn quỳ trong phòng bệnh, dường như đã khóc đến kiệt sức, không còn chút cảm xúc nào, giống như một bức tượng vô hồn. Ánh đèn trắng toát soi rọi cả căn phòng, khiến lòng người lạnh buốt. Một y tá bên cạnh không đành lòng nhìn, khẽ nói với tôi: "Cô gái, cô cũng là người nhà bệnh nhân đúng không? Vài ngày trước, bà ấy cầm ảnh của cô và nói cô là con dâu của bà ấy đấy." Trước khi qua đời, bà ấy nhận một cuộc gọi, hình như là từ cố vấn học tập của con trai bà ấy. Người đó nói rằng cậu ta đã không tham gia nhiều kỳ thi, tín chỉ không đủ, đang bị cảnh báo buộc thôi học. Bệnh nhân xúc động ngay lập tức, tranh cãi với con trai, còn nhắc đến bạn gái mới của cậu ta. Bà ấy vốn dĩ không thể chịu kích động, chỉ một hơi thở không kịp, thế là ra đi. Tôi cảm thấy một cơn giận dữ bùng lên trong đầu, bàn tay siết chặt đến mức móng tay ghim vào lòng bàn tay. Sự căm phẫn sắc nhọn như lưỡi dao xoáy sâu trong tim tôi, cắt nát trái tim tôi thành từng mảnh vụn. Kiếp này, chính anh đã tự tay hại chết mẹ mình. Tống Chí Viễn, anh lại có thêm một lý do đáng chết. Tôi lao vào phòng vệ sinh của bệnh viện, rửa mặt bằng nước lạnh, cố gắng bình tĩnh lại. Sau đó, tôi từng bước quay lại phòng bệnh. Ngồi xổm bên cạnh Tống Chí Viễn, tôi dịu giọng khuyên nhủ: "Chí Viễn, bây giờ chỉ có một cách để không phụ lòng dì Tống, đó là anh phải hoàn thành tốt việc học." Anh ta cứng đờ quay sang nhìn tôi, đôi mắt đỏ hoe lại sắp trào nước mắt, như một đứa trẻ vô vọng, bỗng ôm chặt lấy tôi. "Giao Giao, anh sai rồi, anh thật sự biết lỗi rồi. Anh không nên rời xa em, làm sao anh lại trở thành thế này chứ? Khoảng thời gian qua, anh không còn nhận ra chính mình nữa. Chúng ta làm lại từ đầu có được không? Anh không thể sống thiếu em, anh thực sự không thể." Tôi cố gắng kìm nén sự ghê tởm, giữ giọng điệu bình tĩnh nhất có thể. "Bây giờ không phải lúc nói chuyện này, anh lo thi cử trước đã, đó là điều quan trọng nhất. Ngày mai vẫn còn một môn, nếu anh không đi thi, anh sẽ bị đuổi học đấy." Tống Chí Viễn túm chặt tóc, giọng u ám: "Kỳ này anh không học gì cả, có đi thi cũng không qua nổi, thời gian quá gấp." Tôi cười nhẹ: "Không sao, em đã giúp anh chuẩn bị phao thi rồi, cứ đem vào phòng thi là được." Ánh mắt u tối của anh ta lập tức bừng sáng. "Thật sao? Giao Giao, anh biết mà, em vẫn đối xử tốt với anh, em vẫn còn yêu anh." Tôi giả vờ mỉm cười. Hôm sau, mọi chuyện diễn ra đúng như tôi dự đoán. Chỉ vài phút sau khi Tống Chí Viễn bước vào phòng thi, tôi đã dùng một số điện thoại nặc danh để báo cáo anh ta gian lận. Đại học A có chính sách không khoan nhượng với hành vi gian lận học thuật. Anh ta bị đuổi khỏi phòng thi ngay tại chỗ, và khi quyết định buộc thôi học chính thức được đưa ra, anh ta vẫn chưa thể hoàn hồn. Anh ta ngồi thẫn thờ trên chiếc ghế dài bên hồ trong khuôn viên trường, đôi mắt trống rỗng, mất phương hướng. Những sinh viên đi ngang qua không ngừng xì xào bàn tán. Nhìn đi, đây là kết cục của kẻ muốn đi đường tắt. Không chỉ làm chai bao, mà còn gian lận, danh tiếng của Đại học A bị hủy hoại bởi loại người này. Tưởng bám được tiểu thư Vạn gia là có thể ung dung cả đời, cuối cùng cũng bị đá thôi. Giờ đến bằng cấp cũng chẳng còn, mất cả chỉ lẫn trải. Khóe môi tôi cong lên. Chỉ mới mất đi tấm bằng mà anh ta từng kiêu hãnh thôi sao? Như vậy sao đủ? Tôi phải khiến anh ta nếm trải cảm giác từ đỉnh cao rơi xuống tận đáy, tan nát thành bùn đất. Trên mặt tôi là vẻ uất ức. Chí Viễn, tất cả là lỗi của em, không nên đưa ra ý tưởng này,
bảo anh dùng phao, nếu không đã không đến mức này. Sắc mặt Tống Chí Viễn tái nhợt, khẽ lắc đầu. Không phải lỗi của em cũng chỉ muốn tốt cho anh, là do anh xui xẻo thôi. Tôi nhân cơ hội nói tiếp, bây giờ em đã nhận được khoản đầu tư, dù anh không có bằng cấp, nhưng vẫn có năng lực. Sao không vào công ty của chúng ta, cùng nhau phấn đấu? Biết đâu chúng ta có thể làm nên chuyện lớn. Bằng cấp có là gì, làm ông chủ luôn chẳng phải tốt hơn sao? Ánh mắt anh ta dần dần sáng lên, có vẻ như đang tiêu hóa lời tôi nói. Giao Giao, em nói đúng, cuộc đời anh vẫn còn rất nhiều khả năng. Anh đồng ý, anh sẽ tham gia công ty của em. Tôi và Chu Huệ trở thành đối tác. Tống Chí Viễn trở thành trụ cột kỹ thuật của công ty, ngày đêm làm việc quên ăn quên ngủ, thậm chí dọn vào công ty để ở. Dường như anh ta muốn chứng minh điều gì đó, liều mạng đến mức đốt cháy cả bản thân. Tôi rất hài lòng với màn thể hiện của anh ta. Dù sao thì, anh ta lao lực đến mức ói máu, còn tôi là người hưởng lợi, chẳng phải rất tuyệt sao? Năm thứ 2 sau khi thành lập, công ty của chúng tôi đã đạt được thành tựu mà kiếp trước phải mất 5 năm mới có được. Chúng tôi không ngừng mở rộng kinh doanh, đơn hàng ngày càng nhiều. Tôi chưa bao giờ để Tống Chí Viễn nhúng tay vào tài chính, chỉ khen anh ta là thiên tài kỹ thuật, để anh ta cắm đầu vào nghiên cứu và viết mã. Tôi mua lại căn biệt thự ngày trước, thuê lại đội thiết kế cũ để trang trí theo phong cách ban đầu. Tôi phát hiện, Tống Chí Viễn vẫn lén theo dõi Weibo của Vạn Tư Giai. Mỗi khi đêm xuống, anh ta lại nhìn chằm chằm vào ảnh của cô ta, ngẩn ngơ. Vạn Tư Giai cũng giống kiếp trước, trở thành một blogger du lịch mạo hiểm, nhưng không còn phô trương như trước. Tôi bắt đầu gửi tin nhắn riêng cho cô ta. Cô có biết không, tôi và Chí Viễn đang sống rất hạnh phúc. Anh ấy đang nỗ lực làm việc tại công ty của chúng tôi, cùng tôi gây dựng tương lai. Mỗi ngày anh ấy đều tặng hoa cho tôi, còn dẫn tôi đi ăn ở nhà hàng tôi thích nhất. Hôm nay Chí Viễn đã mua cho tôi một sợi dây chuyền đẹp, anh ấy đích thân đeo cho tôi, còn nói tôi là người anh ấy yêu nhất đời này. Gần đây Chí Viễn đạt được thành tựu rất lớn trong công ty, anh ấy thật sự rất tài giỏi. Buổi tối, chúng tôi cùng ngồi trên ban công ngắm sao, anh ấy kể cho tôi nghe về ước mơ và tương lai của chúng tôi. Tôi cảm thấy mình là người phụ nữ hạnh phúc nhất thế giới. Vạn Tư Giai không trả lời tôi, nhưng cũng không chặn tôi. Chỉ thỉnh thoảng đăng mấy câu bóng gió trên Weibo, nói rằng đàn ông quay lại với tình cũ đều là rác rưởi. Cô ta cũng từng cố gắng gây khó dễ cho chúng tôi, nhưng công ty của chúng tôi là doanh nghiệp được trọng điểm hỗ trợ, hơn nữa còn có ông Lưu đứng sau bảo vệ. Cô ta là tiểu thư nhà họ Vạn ở dưới thượng lưu Bắc Kinh thì sao chứ? Những người thực sự nắm quyền lực cốt lõi sẽ không vì chút hờn dỗi trẻ con của cô ta mà từ bỏ công nghệ tiên tiến hàng đầu thế giới của chúng tôi, cũng như những lợi ích khổng lồ phía sau nó. Vào ngày căn biệt thự hoàn tất việc trang hoàng, tôi và Tống Chí Viễn chính thức tuyên bố đính hôn. Lễ đính hôn được tổ chức ngay tại biệt thự của chúng tôi. Tôi gửi thiệp mời cho Vạn Tư Giai. Tôi cá rằng cô ta nhất định sẽ đến. Khi bữa tiệc sắp kết thúc, Vạn Tư Giai mới chậm rãi xuất hiện. Những năm qua, cô ta thường xuyên lui tới các tụ điểm ăn chơi, tổ chức tiệc tùng xa hoa, thậm chí còn thuê người đánh người khác, tất cả bằng chứng video tôi đã âm thầm gửi cho đối thủ của nhà họ Vạn. Dù không thể gây tổn thất thực chất, nhưng cũng đủ để làm mất mặt nhà họ. Nghe nói, người thực sự nắm quyền trong nhà họ Vạn đã vô cùng bất mãn với cô ta, khiến dạo gần đây cô ta phải co đầu rụt cổ mà sống. Vì vậy, cho dù hôm nay muốn đến quậy phá, cô ta cũng chỉ dám xuất hiện khi bữa tiệc gần tàn. Khoảnh khắc Vạn Tư Giai bước vào cửa chính, cả người Tống Chí Viễn lập tức cứng đờ. Ánh mắt anh ta dính chặt vào cô ta như kẹo cao su. Cô ta mặc một chiếc váy dạ hội ôm sát màu đỏ rượu, mái tóc xoăn bồng bềnh bay nhẹ trong gió, đôi giày cao gót 12 phân gõ nhịp xuống sàn, kiêu hãnh như một đóa hồng dại đang bung nở. Từng bước tiến về phía chúng tôi. Mỗi bước cô ta đến gần, hơi thở của Tống Chí Viễn lại thêm gấp gáp. Nhưng Vạn Tư Giai chẳng buồn liếc nhìn anh ta một cái. Cô ta chỉ nhìn tôi, trong ánh mắt vẫn là sự khinh miệt và kiêu ngạo. Đồ nhà quê, bây giờ mày đắc ý lắm phải không? Cái thứ tao không cần nữa, mày lại nâng niu như báu vật. Tôi siết chặt tay, cười khiêu khích, thế thì sao? Mày không cam tâm à? Cùng một người, ở bên mày thì chỉ là một kẻ ăn bám, nhưng ở bên tao, anh ta lại trở thành một doanh nhân. Mày nói xem, ai mới là người giỏi hơn? Mày, đôi mắt Vạn Tư Giai lóe lên tia giận dữ, khóe môi nhếch lên một nụ cười thách thức, nhưng đừng vội đắc ý quá sớm. Tốt lắm, cá đã cắn câu. Tôi quay sang nhìn Tống Chí Viễn, người vẫn chưa nói một lời từ đầu đến giờ. Chí Viễn, tiễn tiểu thư Vạn một đoạn đi, có vẻ cô ấy còn điều muốn nói với anh. Tôi ghé sát tai Vạn Tư Giai, thì thầm, cho dù tao có đẩy anh ta về phía mày, mày cũng chẳng câu kéo nổi đâu. Mùi nước hoa hồng nồng nàn phảng phất nơi chóp mũi tôi. Đây có lẽ là lần cuối cùng trong đời tôi còn ngửi thấy mùi nước hoa Pháp đặc chế này. Khi họ rời đi, tôi bước xuống tầng hầm biệt thự. Trên màn hình giám sát, Vạn Tư Giai ngồi vào chiếc Maybach của Tống Chí Viễn. Có lẽ để tiện trò chuyện, Tống Chí Viễn không để tài xế lái, mà tự mình ngồi vào ghế lái. Tài xế cúi đầu mở cửa giúp anh ta, trước khi đóng cửa còn ngước nhìn vào camera một cái, ánh mắt lạnh lùng tối sầm. Chiếc Rolls Royce của Vạn Tư Giai lặng lẽ theo sau chiếc Maybach. Khi hai chiếc xe rời khỏi biệt thự, tôi bấm số gọi vào điện thoại trên xe. Bên kia, giọng Tống Chí Viễn vang lên, "Alo." Ngay sau đó,
Giọng Vạn Tư Giai mềm mại nũng nịu, "Bảo bối, lái xe tập trung nào." Khóe môi tôi nhếch lên một nụ cười lạnh, "Tống Chí Viễn, anh có biết kiếp trước tôi chết như thế nào không?" Khi chiếc xe tải mất lái, chính anh đã xoay đầu xe, hướng ghế phụ nơi tôi ngồi về phía chiếc xe tải, khiến tôi chết ngay tại chỗ. Tôi không cam tâm, khi đó tôi mới 27 tuổi, còn bao nhiêu ước mơ chưa thực hiện, tại sao tôi phải chết, còn anh thì may mắn sống sót. Tống Chí Viễn bối rối, "Giao Giao, em đang nói gì vậy? Em uống say rồi à?" Giọng tôi lạnh lẽo, "Tôi đã không còn yêu anh từ lâu, tôi nhìn anh như một thằng ngốc điên cuồng làm việc vì công ty, trong lòng chỉ có niềm vui báo thù. Cảm ơn anh đã cống hiến suốt 2 năm qua, bây giờ chúng ta hoàn toàn chấm dứt rồi." Giọng nói của Tống Chí Viễn cuối cùng cũng lộ ra sự hoảng loạn, "Giao Giao, em đang nói cái gì vậy? Anh yêu em mà, vừa nãy anh đã nói rõ ràng với Vạn Tư Giai rồi. Giao Giao, em." Tôi lạnh lùng cúp máy. Vạn Tư Giai vẫn chưa biết rằng, thời sinh viên, cô ta đã từng ép một cô gái đến mức nhảy lầu. Cha của cô gái ấy từng cố gắng đòi lại công bằng cho con, nhưng kêu trời không thấu, kêu đất không hay. Cuối cùng, thậm chí còn bị người nhà họ Vạn đánh gãy 2 ngón tay. Khi điều tra về Vạn Tư Giai, tôi đã tìm thấy người cha đáng thương ấy và thuê ông ta làm tài xế của Tống Chí Viễn. Một mặt để giám sát anh ta, mặt khác là để chờ ngày hôm nay. Ông ta đã lặng lẽ động tay chân vào hệ thống xe. Trên màn hình giám sát, chiếc Maybach đã lái lên con đường núi quanh co, con đường duy nhất trở về trung tâm thành phố. Người tài xế đứng sau lưng tôi, lặng lẽ bấm nút đỏ trong tay, kích hoạt quả đã được cài sẵn trong xe. Chiếc xe màu đen ngay lập tức mất kiểm soát, lật nhào rồi lao xuống vách núi. Trên màn hình bùng lên một ngọn lửa dữ dội, rực rỡ hơn cả pháo hoa tôi từng thấy bên cửa sổ phòng thí nghiệm hôm đó. Sáng hôm sau, tôi ngồi một mình bên cửa sổ lớn của biệt thự, nhấm nháp bữa sáng. Trên bàn là một phần bánh quẩy và sữa đậu nành. TV đang phát bản tin sáng. Đêm qua, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra trên đường núi Bắc Kinh. Tiểu thư Vạn gia, Vạn Tư Giai và doanh nhân Tống Chí Viễn đã lái xe mất kiểm soát, lao xuống vách núi. Sơ bộ xác định đây là một vụ tự vận đôi. Chiếc xe ban đầu gặp trục trặc dẫn đến mất lái, sau đó phát nổ. Vị hôn thê của Tống tiên sinh đã công bố bức thư tuyệt mệnh của anh ta. Trên màn hình hiện lên thư tuyệt mệnh của Tống Chí Viễn, nhưng lại là nét chữ của tôi. Chỉ vỏn vẹn một câu: "Điều tiếc nuối nhất trong đời này là Tống Chí Viễn không thể ở bên Vạn Tư Giai, nên tôi sẽ đưa cô ấy đến một nơi chỉ có hai chúng tôi." Giọng phát thanh viên vẫn bình thản, rõ ràng. Được biết, chỉ mới hôm qua, Tống tiên sinh vừa tổ chức lễ đính hôn với tiểu thư Trần Giao. Tôi cầm điều khiển, tắt tivi, xịt lên người chút nước hoa hương cam nhẹ nhàng, cầm một bó hoa tươi, đến viếng thăm mộ của dì Tống. Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.